Xin chào tất cả các bạn, mình là Vũ Ngọc Thành đến từ VNTA Tennis Academy. Chào mừng các bạn đã đến với một series bài tập dành cho những người mới bắt đầu đối với kỹ thuật sấp bóng hay còn gọi là phát bóng, giao bóng trong tennis. Kỹ thuật phát bóng là một kỹ thuật khó, chính vì vậy chúng ta cần phải có những cái phương pháp luyện tập theo đúng quy trình và quan trọng nhất đó là phải có người hướng dẫn cho chúng ta biết được chúng ta nên thực hiện theo những hình thức bài tập như thế nào. Và ngày hôm nay tôi sẽ đưa ra cho các bạn 7 bước quan trọng đối với những người cơ bản tập luyện sấp banh. Kỹ thuật sấp bóng thì gồm có 4 kỹ thuật chính: flat, phát thẳng, slide, sấp, phát xoáy ngang, kick sấp, phát xoáy còng và toss spin là phát còng cao. Và ngày hôm nay ta sẽ đi sâu vào 7 cái bước cơ bản này sẽ giúp cho các bạn sở hữu được cú sấp banh một cách đơn giản theo đúng trình tự. Bước đầu tiên trong kỹ thuật sấp bóng đó là bộ chân. Bộ chân của chúng ta sẽ phải đứng như sau. Chân trái chúng ta sẽ đứng check 45 độ và hướng vào cột lưới. Cái góc hợp bởi giữa đường baseline sấp với mũi chân của chúng ta là 45 độ. Thứ hai là gót bàn chân phải sẽ cách gót bàn chân trái khoảng một bàn chân, hay còn gọi là thả lỏng rộng ngang tầm vai. Được chưa? Ngang tầm vai. Mũi bàn chân phải của chúng ta sẽ song song với đường line sấp về bộ chân. Và quá trình chúng ta đứng thì thông thường chúng ta sẽ dồn trọng tâm vào chân trái, sau đó chúng ta thả lỏng tự nhiên. Đó. Và cũng có một vài người sử dụng cái thói quen có thể là dằn bóng, sau đó là phối hợp sắp chân. Bước thứ hai trong kỹ thuật sấp banh đó là tay cầm. Đối với kỹ thuật tay cầm thì cầm vợt người ta chia ra làm 8 số cầm, từ số 1, số 2, số 3, số 4, số 5, số 6, số 7, số 8. 8 số cầm này hợp với 2 điểm quy định trên bàn tay. Đó là điểm index knuck và điểm held. Hai cái điểm này sẽ hợp với số cầm của chúng ta vào cạnh continental hay là cạnh số 2. Để nói thuật ngữ của nước ngoài thì các bạn có thể khó hiểu, nhưng chúng ta có thể tập một cách rất đơn giản, đó là đưa dựng thẳng cái vợt lên, chúng ta vuốt thả lỏng tự nhiên. Thì lúc này cái tay cầm của chúng ta sẽ hợp với lại cây vợt là đúng cạnh số 2 của kỹ thuật sấp bóng. Thì đối với kỹ thuật sấp bóng thì chúng ta với cái kỹ thuật cầm này chúng ta sẽ sấp được cả 4 kỹ thuật như chúng tôi vừa nói ở phía trên. Chính vì vậy mà các bạn hãy nhớ rằng cái việc cầm vợt là rất quan trọng, và tôi coi nó là bước thứ hai trong kỹ thuật sấp bóng. Rất nhiều anh em phong trào cầm sai vợt, đó là chúng ta cầm cái ngón trỏ thấp hơn cả ngón cái. Chính vì khi quá trình chúng ta sấp chúng ta sẽ bị làm sao? Bị bật, vợt sẽ bị lay động, và khi tiếp xúc bóng nó sẽ không có độ đầm và không có độ nổ, và lực bóng sẽ đi rất là nhẹ. Thứ hai, ngón cái chúng ta quy định là cầm tì vào đốt giữa, hay còn gọi là ngón giữa. Còn ngón tay trỏ chúng ta sẽ cầm cao hơn ngón tay cái một thân khoảng 1 đến 1,5 cm và cầm cao hơn, thả lỏng tự nhiên. Đó là vấn đề. Các ngón kia chúng ta cầm mềm thả lỏng và cầm 40% sức. Đó là kết thúc bước 2. Là đến bước thứ 3 trong kỹ thuật sấp bóng cơ bản, đó là swing up pronation. Phối hợp giữa cái swing up và cái pronation. Triết lý của sấp banh ở cái giai đoạn swing up và pronation, tức là dẫn cái vợt từ phía sau ra phía trước và sau đó quay sấp bàn tay. Các bạn hãy nhớ này, vợt sẽ đi từ phía sau này lên trên này, swing up tức là lên trên, và chúng ta sẽ quay sấp cổ tay và thực hiện kỹ thuật sấp banh. Giai đoạn này cực kỳ quan trọng các bạn ạ, bởi vì nó tạo ra gia tốc để tấn công vào vợt tốt hơn. Giai đoạn thứ 3 là giai đoạn gì? Đưa vợt từ phía sau lên trên cao và sau đó quay sấp cổ tay. Rất nhiều người gặp cổ tay như này là sai, mà theo chiều thuận này lên sang bên phải và sau đó sử dụng quay sấp cổ tay. Lúc này chuôi vợt sẽ hướng lên trời và mặt vợt chúng ta sẽ thả lỏng tự nhiên rơi xuống bên phải. Và bây giờ tôi sẽ thực hiện 2-3 lần sấp banh theo cái hình thức pronation và quay sấp, để các bạn sẽ thấy cái giai đoạn này là giai đoạn cực kỳ quan trọng. Swing up này, quay sấp. Giai đoạn đưa vợt lên cao và quay sấp cổ tay. Đưa vợt lên cao và quay sấp cổ tay. Đưa vợt lên cao và quay sấp cổ tay. Giai đoạn này cực kỳ quan trọng, bởi vì nó như là cái
luôn, và chúng ta thực hiện đúng cái giai đoạn này là chúng ta có thể xếp được quả bóng qua luôn. Đấy. Bạn nhớ swing up và quay sức cổ tay. Đó. Và bây giờ là thực hiện bước thứ tư, đó là đưa vợt ra sau và tung bóng. Trước khi đi vào cái bước thứ tư này thì tôi nói cái kỹ thuật cầm bóng và kỹ thuật tung bóng trước, và sau đó tôi sẽ phối hợp hai giai đoạn đó với nhau. Kỹ thuật cầm bóng thì chúng ta hãy nhớ chúng ta cầm thả lỏng tự nhiên, không được cầm hết cả là vào lòng bàn tay và cũng không cầm quá mạnh, dùng sức. Đó. Cái thứ hai, kỹ thuật tung bóng thì các bạn hãy nhớ tôi chia mũi giờ ra, từ đây là 12 giờ, đây là 1 giờ thì tôi sẽ set up cái tay của tôi trùng với cái mũi bàn chân trái và tôi sẽ tạo quán tính tự nhiên và tôi đẩy hông, tôi bắt lại. Thì đây nó là kỹ thuật tung bóng rất thoải mái, chúng ta cầm thả lỏng ở chai tay của cái đầu ngón tay, và quan trọng nhất là không được phép gập cổ tay và gập khuỷu tay. Hai cái gập cổ tay và gập khuỷu tay sẽ làm cho quả bóng rơi ra sau đầu. Chính vì thế là chúng ta sẽ thực hiện là tung bóng và bắt bóng. Chúng ta cũng có thể sử dụng cái vòng tròn này để có thể thực hiện bài tập tung bóng và xếp bóng. Bóng nó rơi được vào vòng tròn là đúng. Bóng nó rơi được vào vòng tròn thì quá trình chúng ta test là chúng ta sẽ biết bóng nó sẽ ngoài vòng tròn như thế này, rơi ra sau đầu là sai. Thì chúng ta có tiêu chí dùng một cái vòng tròn ở phía trước mặt hoặc là một cái nấm để chúng ta có thể là test cái bài tập là tung bóng. Vậy thì chúng ta hãy nhớ là kỹ thuật giao bóng nó có rất nhiều giai đoạn, chính vì thế là tôi phải phân ra làm 7 bước cơ bản đó. Vậy thì trong cái bước 4 này chúng ta sẽ phải biết là cái giai đoạn nào là giai đoạn quan trọng nhất. Đó là quá trình phối hợp giữa tung bóng và đưa vợt ra sau. Tung bóng và đưa vợt ra sau rất quan trọng. Đó, các bạn nhớ vậy. Tung bóng và đưa vợt ra sau. Tung bóng và đưa vợt ra sau cực kỳ quan trọng. Và cái lỗi sai rất nặng của anh em phong trào là khi đưa vợt ra sau là bàn tay hay bị ngửa. Bàn tay hay bị ngửa như này. Đó. Như thế này, một, thứ nhất là chấn thương bả vai, hai là cổ tay. Cái thứ ba là không áp dụng được lực quán tính khi thực hiện kỹ thuật động tác. Các bạn hãy nhớ vậy. Bước 5 gọi là xếp làm 2 lần. Xếp làm 2 lần là gì? Bước thứ nhất tạo swing ở phía sau. 2, thả bóng xuống và xếp banh qua. Đó. Ta đừng có kéo thẳng luôn giống như pro luôn làm gì, và chúng ta hãy từ basic. Chúng ta cần cái gì? Đưa tạo swing, thả, đẩy hông nhẹ và sử dụng cái pronation. Đó. Vậy ban đầu chúng ta phát chậm, sau đó chúng ta thực hiện nhanh hơn, phát chậm. Đó, không phối hợp nhanh hơn. Khi bao giờ chúng ta nhuần nhuyễn một chút rồi thì chúng ta có thể phối hợp luôn. Phối hợp luôn. Đó, chúng ta phối hợp luôn. Đó. Và bây giờ là bước thứ 6, power, phát power. Quan trọng nhất để có được power thì các bạn hãy nhớ rằng kỹ thuật xếp banh tay chỉ chiếm một phần rất là nhỏ trong quá trình thực hiện với bóng. Từ bên phải qua bên trái, lúc này vợt sẽ đưa từ bên phải qua bên trái, sau đó là chúng ta lực xoay của thân thì tự các cái lực gia tốc của đầu vợt sẽ được phóng ra phía trước và chúng ta sẽ vớt được power tốt hơn. Các bạn quan sát từ vị trí đây, chúng ta xoay hông, là ta sẽ có cái power, xoay hông và ta sẽ có được cái power. Đó. Nhún gối, xoay hông. Đó, thoải mái, thả lỏng. Nhún gối, xoay hông. Đó. Bước thứ 7 hoàn thiện động tác là cái bước là chúng ta sử dụng cái tính frost, tức là chúng ta có thể tập luyện múa 3 lần liên tục. 1, 2, 3. Sau đó chúng ta sẽ xếp banh. 1, 2, 3. Ta sẽ xếp banh. Trong cái giai đoạn sau bài tập 7 thì tôi sẽ có hướng dẫn rất là nhiều những cái video ở phía sau, đó là có thể sử dụng shock để tăng tốc độ đầu vợt, cũng có thể sử dụng dây kéo để làm nóng cũng như phát triển các cơ ổ khớp, dây chằng để giúp cho chúng ta có được cái sức mạnh trong cú xếp banh tốt. Thì hãy theo dõi các video tiếp theo của VNTA và nhớ đừng quên ấn nút subscribe cũng như kênh YouTube của VNTA.
VNTI để chúng ta theo dõi một hệ thống các cơ sở lý luận về tennis cũng như là các bài tập thực hành mà tôi đã biên soạn rất là bài bản. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn tập luyện thành công.